tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi tôi giàu có tiền chảy đến với tôi một cách dễ dàng tôi là người có tài chính dồi dào tình hình tài chính của tôi luôn được cải thiện tôi kiểm soát số phận tài chính của tôi hành động của tôi đang tạo ra sự thịnh vượng tôi là một thổi nam châm hút tiền thu nhập của tôi không ngừng tăng lên của cải đến với tôi một cách dồi dào mọi nhu cầu tài chính của tôi luôn được quan tâm tôi có đầy đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của tôi tôi cởi mở và dễ tiếp thu với nguồn tài chính dồi dào tôi biết ơn vì sự giàu có bao quanh tôi tôi càng cho đi nhiều tiền càng nhiều tiền về với tôi tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi có ngay bây giờ tôi càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền tôi cởi mở để nhận tiền trong cuộc sống của tôi